Xin chào các bạn, cùng mình vào bếp làm món sườn non xào xả ớt cho bữa cơm gia đình nhé. Nguyên liệu gồm có sườn non, mình chọn sườn có nạc và một ít mỡ, để khi ăn nó sẽ có độ mềm, thơm và béo hơn. Và thành phần không thể thiếu đó chính là sả, ớt và một ít hành lá để làm thêm hương vị hấp dẫn cho món ăn. Xương này mình đã chặt thành từng khúc nhỏ và rửa sạch với nước muối loãng. Các nguyên liệu mình cũng đã băm nhỏ. Tiếp theo mình sẽ bắt nồi lên bếp, đổ vào 800ml nước, rồi cho sườn vào, trùng sơ cho đỡ mùi và cùng để sắc hơn. Trong quá trình trùng sơ quá, nếu có bọt thì nên vớt ra nhé. Nước đã sôi lại, vớt sườn ra, rửa sạch lại với nước, rồi cho vào tô để chế biến tiếp ha. Tiếp đến đun nóng cháo, rồi cho 3 muỗng canh dầu mè vào. Cho hành lá băm nhỏ vào trước, xào sơ cho thơm nè. Rồi lần lượt cho tỏi, xào băm và ớt vào. Canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt, 50ml nước dừa tươi, nửa muỗng tiêu xay, nửa muỗng muối, nửa muỗng hạt nêm, 1/4 muỗng bột ngọt, 1 muỗng rưỡi đường và cho thêm 1 muỗng nước mắm. Mình để về khoảng 2 phút rồi tắt bếp. Bây giờ mình đổ nước sốt này vào sườn để khoảng 5 phút, cho sườn thấm gia vị. Tận dụng cái chảo lúc nãy mình đổ sườn đã ướp vào và nấu tầm khoảng 20 phút. Lưu ý nên để nhiệt độ thấp nhé. Cứ 5 phút ta lại đảo đều sườn một lần để cho thấm gia vị và tránh cho sườn bị cháy. Cuối cùng cho một ít hành lá và một ít ớt tươi nữa là xong. Sườn nóng hổi thơm lừng, mùi hương thanh dịu của sả, những miếng sườn thấm gia vị mặn ngọt và một chút cay của sả ớt, thêm một chút béo bùi của nước dừa, cực kỳ hấp dẫn. Ăn một miếng là nghiền.